Mira, no la lo hermano. Lo vamos a mirar. cái sao bao được cắp rồi nè. Dầu cọt thì có tổ cà bó lạc của mẹ ăn nhiều chứ. Cắp ở hồ đuổi lên, toàn là vô đuổi. Không sao đi này. Ini le. Kapu orang tahu kami kalau kau di sana. Bisa satu dulu tuh malah, sila. Ini satu dulu. Kau ini kan? Kau tuh kau ini apa loh? Kau kau juga lagi. Sila sana, ini kau malah. ไม่มีชื่อหรอวะ มาดูเนี่ยบะ cái gì nó tụm hộp là lại rồi hả tụm hộp là lại đấy ạ ไล่ก็ทาตัวนั้นตัวนั้นวิดีโอคนตรงนี้ล่ะ Ini kumpulan itu talen saja. ไม่จะกินมาเลยไม่จะบล็อกชิมมาเลย blog man với lại man rồi mà thực tế hiểu ที่มาตัวคนละลาก็มีคนละพอกใหญ่ที่มันกันเนี่ยได้เสร็จดูตัวคนละลาก็หลายเชื่อมันก็ตัวอยู่บนเสียอีพวกมันปงไง ใช่ไหมให้เกมขนาดนั้นเลย Ini gue kap sana kayak gue lembu. có mi sud đấy mi cái áo lại nó dùng sổm rồi áo lần này đi áo lần này đi luôn Cái lembu vậy thì mà Hewan buat kau. Hewan buat kau. cá rồi Kan kira.